nóng rát bỏng rát ở vùng thượng vị sau xương ức, trào dịch nóng, dịch chua lên trên khoang miệng họng. Đây là hai triệu chứng rất là điển hình của bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Ngoài ra thì còn có nhiều triệu chứng khác hay gặp như là ho kéo dài, khàn tiếng, suốt ngày vướng mắc ở họng và cổ, khô họng, thậm chí là khó thở khi nằm, làm cho người bệnh tốn rất nhiều thời gian và tiền bạc mà không kiểm soát được bệnh tật. Đây là những cái dấu hiệu rất là hay gặp của những người bị bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn về 10 phương pháp không dùng thuốc và đặc biệt là không hề tốn kém để giúp chúng ta kiểm soát được bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Xin mời các bạn. Chúng tôi muốn giới thiệu với các bạn thật kỹ về cơ chế gây bệnh của trào ngược dạ dày thực quản. Chỉ khi chúng ta nắm bắt được, hiểu biết được rõ cơ chế bệnh sinh của trào ngược dạ dày thực quản thì chúng ta mới biết cách kiểm soát cũng như là chúng ta dự phòng được căn bệnh này. Đầu tiên đó là các bất thường về cơ thắt dưới của thực quản. Bình thường cơ thắt dưới thực quản luôn đóng kín, không để cho dịch dạ dày trào ngược lên trên thực quản. Khi chúng ta nuốt thức ăn, chính phản xạ nuốt và nhu động của thực quản sẽ làm cho cơ thắt dưới thực quản mở ra để miếng thức ăn vào trong dạ dày rồi lại đóng ngay lại, không để cho dịch dạ dày trào ngược lên trên thực quản. Khi cơ thắt dưới thực quản bị rối loạn, bị giãn quá mức hoặc bị giảm trương lực, đóng không kín nữa thì dịch axit ở dạ dày cũng như các thành phần của dạ dày sẽ trào ngược lên trên thực quản và sẽ gây ra một loạt các triệu chứng ở tại thực quản như là nóng rát bỏng rát ở vùng thượng vị, ở vùng sau xương ức, lan dọc ở phía sau xương ức lên trên vùng cổ, rồi các triệu chứng như đau ngực và lâu dài nó sẽ gây ra các biến chứng như gây hẹp thực quản hay gây Barrett thực quản, thậm chí là ung thư thực quản. Sẽ có các triệu chứng của nuốt nghẹn, nuốt vướng, nuốt đau. Khi cơ thắt trên là thực quản cũng rối loạn, dịch dạ dày có thể trào qua cơ thắt trên thực quản, qua vùng hạ họng vào cả đường thở, sẽ gây ra một loạt các triệu chứng ở ngoài thực quản như là viêm họng mãn tính, viêm thanh quản mãn tính, ho kéo dài, bệnh nhân suốt ngày vướng mắc ở họng và cổ, bệnh nhân bị khàn tiếng kéo dài và thậm chí cả những cái triệu chứng của khó thở. Cơ chế gây trào ngược dạ dày thực quản thứ hai đó chính là những bất thường về giải phẫu ở chỗ nối dạ dày thực quản, hay còn gọi là vùng tâm vị. Đây là nơi mà hiện diện của cơ thắt dưới ở thực quản, được gia cố bởi lỗ cơ hoành bám xung quanh, giúp cho cơ thắt dưới thực quản hoạt động như một van một chiều, luôn luôn đóng kín và chỉ mở ra để cho thức ăn vào trong dạ dày rồi lại đóng chặt lại để không cho dịch dạ dày trào ngược lên trên thực quản. Khi mà cơ hoành yếu, lỗ cơ hoành này giãn và tâm vị cùng một phần dạ dày sẽ chui qua lỗ cơ hoành vào trong lồng ngực, tạo ra tình trạng bệnh lý gọi là thoát vị hoành trượt, và tình trạng này sẽ làm cho cơ thắt dưới thực quản hoạt động không còn hiệu quả và dịch axit ở dạ dày dễ dàng trào ngược lên trên thực quản, gây ra một loạt các triệu chứng rất là điển hình của bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Cơ chế thứ ba gây bệnh trào ngược dạ dày thực quản đó chính là chậm làm trống dạ dày. Chúng ta biết rằng dạ dày của chúng ta có khả năng chun giãn để chứa đựng thức ăn. Sau bữa ăn, dạ dày thường giãn to để chứa đựng nhiều cơm, canh, những cái dịch axit của dạ dày tiết ra, những cái dịch của các cái tuyến nội ngoại tiết khác cũng như là dịch tiết của tuyến nước bọt sẽ làm cho dạ dày chứa đựng rất là nhiều dịch vị. Các cái đợt nhu động của dạ dày sẽ tống thức ăn từ dạ dày qua lỗ môn vị vào hành đại tràng và xuống ruột non. Thời gian làm trống dạ dày thông thường khoảng 6 giờ đồng hồ. Với những trường hợp mà bất thường, với những người mà ăn nhiều những cái đồ béo, những cái chất đạm, hoặc là những trường hợp mà bị giảm tiết dịch ruột, những trường hợp mà giảm nhu động ruột cũng sẽ làm chậm quá trình làm trống dạ dày này. Chúng ta biết rằng thời gian làm trống dạ dày càng kéo dài thì nguy cơ bị trào ngược dạ dày thực quản càng cao. Cơ chế thứ tư gây ra bệnh trào ngược dạ dày thực quản đó chính là tình trạng tăng áp lực trong ổ bụng. Bất cứ nguyên nhân nào gây tăng áp lực trong ổ bụng như các khối choán chỗ, trong các tình huống như cổ trướng, hay những trường hợp mà bệnh nhân béo phì do lớp mỡ tích lũy rất là nhiều ở các mạch nối cũng như là các mạch xeo ruột, hay trong các trường hợp mà phụ nữ có thai thì tình trạng áp lực trong ổ bụng tăng sẽ chèn ép, đè ép vào dạ dày, làm cho tình trạng trào ngược dịch dạ dày lên thực quản rất là dễ dàng và gây ra bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Một cơ chế nữa gây ra bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản đó là sự hình thành của túi axit. Chúng ta biết rằng sau bữa ăn,
dạ dày giãn to để chứa đựng nhiều dịch vị. Sau ăn khoảng 15 phút đến 90 phút hình thành nên túi axit ở lớp trên cùng của lớp dịch vị này. Túi axit này có thể chứa đựng đến 70 ml dịch và có thể kéo dài đến nhiều giờ sau ăn ở những người bị trào ngược dạ dày thực quản. Nó thường nằm ở dưới cơ hoành và trong những điều kiện bệnh lý, nó chui qua cơ thắt dưới thực quản lên trên thực quản, gây ra một loạt các triệu chứng điển hình của bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Phương pháp đầu tiên chúng tôi muốn giới thiệu với các bạn đó chính là giảm cân. Phương pháp này được áp dụng đối với những người bị thừa cân béo phì hoặc là những người bị tăng cân nhanh trong thời gian gần đây. Chúng ta biết rằng những người mà thừa cân béo phì thì sẽ có những rối loạn chuyển hóa và tích lũy lipid. Mỡ nó sẽ lắng đọng ở cái tổ chức dưới da ở vùng da bụng và đặc biệt là các cái mạc treo ruột cũng như các mạch nối ở trong ổ bụng, và nó sẽ làm gia tăng áp lực trong ổ bụng. Người ta cũng thấy rằng là những người mà bị béo phì thì sẽ rất dễ bị cái thoát vị hoành. Đây là một bất thường ở chỗ nối dạ dày thực quản. Chính vì thế mà thừa cân béo phì sẽ làm gia tăng nguy cơ bị trào ngược dạ dày thực quản. Cũng cần nhấn mạnh với các bạn rằng thừa cân béo phì ngoài gây ra các cái nguy cơ về bệnh trào ngược dạ dày thực quản, nó còn rất dễ gây ra các bệnh lý khác như là các bệnh lý về tim mạch, các bệnh lý về ung thư. Chính vì vậy mà giảm cân hiệu quả là rất cần thiết. Phương pháp thứ hai mà chúng tôi muốn giới thiệu với các bạn đó chính là nâng cao đầu giường hoặc là kê cao đầu khi ngủ. Chúng ta biết rằng trong các tư thế hoạt động bình thường như là ngồi hoặc là đứng thì dịch dạ dày không thể trào từ dưới lên trên được. Đấy là do tác dụng của trọng lực. Chính vì vậy mà trào ngược dạ dày thực quản thường xảy ra khi chúng ta nằm ngủ. Dịch dạ dày dễ dàng trào ngược từ dưới lên trên thực quản, gây ra các tình trạng bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản. Việc kê cao đầu giường lên khoảng 20 đến 30 cm hoặc là chúng ta kê cao gối ở dưới vai trở lên để tránh tình trạng dịch axit nó trào ngược trong khi chúng ta ngủ. Nhiều nghiên cứu đã chứng minh rằng việc nâng cao đầu giường khi ngủ và việc giảm cân hiệu quả có tác dụng là cải thiện rõ rệt các triệu chứng của trào ngược dạ dày thực quản, và cũng đã được Hội Tiêu hóa của Hoa Kỳ khuyến cáo đối với tất cả các bệnh nhân bị trào ngược dạ dày thực quản khi mà thực hiện thay đổi lối sống của mình. Phương pháp thứ ba mà chúng tôi muốn khuyên các bạn đó là nằm sau ăn ít nhất 3 giờ. Ở buổi tối thì chúng ta ăn nhạt và ăn vừa phải và uống ít nước. Chúng ta biết rằng sau bữa ăn thì dạ dày nó thường giãn to ra để nó chứa thức ăn và các cái dịch tiêu hóa của dạ dày. Nếu chúng ta nằm ngay sau ăn thì dịch axit cũng như các cái thức ăn ở dạ dày nó dễ dàng trào ngược lên trên. Và nếu chúng ta để 3 tiếng sau, cái dạ dày nó có bóp, nó sẽ tống thức ăn qua lỗ môn vị xuống hành đại tràng và ruột non. Nó sẽ làm chống dạ dày và nó sẽ làm giảm cái nguy cơ bị trào ngược cái dịch dạ dày lên trên thực quản. Đây là lời khuyên mà chúng tôi thường xuyên đưa ra đối với những người bị bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Nhưng cũng rất là khó khăn với các bạn trẻ, đặc biệt là các bạn mà phải làm ca làm kíp. Buổi tối thì có thể dễ dàng thực hiện, nhưng buổi trưa thời gian nghỉ giữa ca sẽ rất là ít, hầu như không thể thực hiện được. Và những trường hợp như vậy thì chúng ta cố gắng nằm sau ăn nếu được thì ít nhất là 30 phút vậy. Nếu phải đi nằm ngay thì các bạn nên nhớ tới cái phương pháp thứ hai, đó là chúng ta kê cao đầu để tránh bị cái nguy cơ trào dịch axit nó trào lên. Còn tại sao mà chúng ta lại buổi tối ăn nhạt, uống ít nước? Chúng ta biết rằng nếu mà ăn mặn thì chúng ta sẽ khát và sẽ uống nhiều nước, và rõ ràng khi nằm ngủ cái nguy cơ dịch axit nó trào ngược lên trong quá trình nằm ngủ sẽ rất là cao. Phương pháp thứ tư chúng tôi muốn giới thiệu với các bạn đó là các bạn nên tránh rượu, bia và thuốc lá. Chúng ta biết rằng say rượu, bia thì ngoài cái chuyện mà tan cửa nát nhà thì ai cũng biết rằng, thậm chí là mọi người trong dân gian cũng đều biết rằng bệnh dạ dày là kiêng rượu, kiêng bia. Thế thì rượu, bia nó là những cái chất nó sẽ làm kích hoạt cái dạ dày, tăng tiết dịch axit. Và những người bị hút thuốc lá thì cái khói thuốc nó ngoài cái chuyện nó gây các cái bệnh lý ung thư khác thì nó cũng là cái yếu tố nó làm cho cái cơ thắt dưới ở thực quản bị giảm trương lực, nó sẽ thúc đẩy cho quá trình trào ngược dạ dày thực quản. Cái việc kiêng rượu, bia và thuốc lá này thì thật sự là dễ dàng với những người mà không nghiện, nhưng đối với những người mà đã vướng vào những cái chất này thì rất là khó khăn. Thật sự đó là rất là khó khăn để thay đổi cái lối sống này. Chúng tôi gặp nhiều trường hợp bệnh nhân người ta gần như là người ta phải chấp nhận cái vấn đề là cứ uống rượu bia thì cái tình trạng dịch axit nó lại trào ngược lên, và người ta cảm thấy rất là rõ ràng, nhưng do công việc, do đặc thù và không thể tránh được. Một lời khuyên nữa mà chúng tôi muốn đưa ra với các bạn bị trào ngược dạ dày thực quản đó là các bạn nên tránh những đồ chua, đồ cay. Các cái thức ăn chua như là cam, chanh, nho, cà chua, dứa
hay là những cái đồ cay như là ớt, sa tế, hạt tiêu. Mặc dù đây là những gia vị rất là nhiều người ưa thích, nhưng mà nếu mà bạn bị trào ngược dạ dày thực quản thì nên tránh xa những chất này, bởi vì nó sẽ là cái tác nhân nó làm cho tăng tiết dịch axit ở dạ dày, nó rất dễ thúc đẩy cái vấn đề trào ngược dạ dày thực quản. Lời khuyên tiếp theo mà chúng tôi muốn đưa ra đó là các bạn nên tránh những cái đồ chiên rán, những cái đồ nướng hoặc là những cái thức ăn nhanh và những cái thức ăn nhiều chất béo hoặc là nhiều những cái chất đạm như là thịt chó, rồi thì khoai tây chiên, chân gà nướng. Các cái chất nhiều axit béo và nhiều cái đạm. Các cái thức ăn này sẽ làm tăng thời gian làm chống dạ dày, và nếu như các bạn mà đã ăn rồi thì các bạn biết rằng bụng chúng ta sẽ đầy bụng, ẩm ạch, khó tiêu, và đến bữa ăn tiếp theo chúng ta cũng không hề thấy đói. Đó là do các cái đồ ăn này sẽ làm tăng cái thời gian làm chống ở dạ dày, nó thúc đẩy hình thành cái túi axit. Chính vì vậy mà nếu mà bạn bị trào ngược dạ dày thực quản thì các bạn nên hạn chế, và tốt nhất là các bạn nên tránh những cái đồ ăn này. Nếu như bạn là người bị nghiện cà phê mà bạn bị trào ngược dạ dày thực quản thì lời khuyên của chúng tôi là các bạn nên từ bỏ cà phê. Cà phê là một cái chất nó sẽ làm kích thích tăng tiết dịch axit ở dạ dày. Đã có nghiên cứu trên 16 người bệnh bị trào ngược dạ dày thực quản có nghiện cà phê thì người ta thấy rằng sau khi những người này từ bỏ cà phê thì các triệu chứng trào ngược dạ dày thực quản như là ợ nóng, rồi thì chớ dịch từ dưới dạ dày lên trên khoang miệng đã giảm rõ rệt. Nếu bạn thích ăn sô cô la, không sao, các bạn cứ thoải mái, bởi vì đây cũng là một món rất là ngon. Thế nhưng nếu mà bạn bị trào ngược dạ dày thực quản thì chúng tôi khuyên là các bạn nên tránh. Trong cái sô cô la thường có thành phần là caffeine và methylxanthin cũng như là cái theobromine. Đây là các cái chất sẽ làm kích thích tăng tiết dịch axit ở dạ dày, và nó cũng làm giảm trương lực của cơ thắt dưới thực quản, cho nên là rất dễ thúc đẩy trào ngược dạ dày thực quản. Lời khuyên thứ 9 mà chúng tôi muốn gửi tới các bạn đó là các bạn nên tránh những cái lao động nặng, tránh những cái vận động mạnh, hoặc là tránh những cái động tác là phải gập người ra phía trước sau bữa ăn. Vì những cái động tác này sẽ làm tăng áp lực trong ổ bụng, trong khi dạ dày vẫn chứa nhiều thức ăn, chứa nhiều dịch tiêu hóa, thì cái nguy cơ bị trào ngược sẽ rất là cao. Phương pháp thứ 10 chúng tôi muốn đưa ra với các bạn đó là chúng ta phải kiểm soát được stress, tránh căng thẳng. Cuộc sống của mọi người thì ai cũng ngập tràn trong lo âu, trong căng thẳng và áp lực. Trước đây trong điều trị các bệnh lý về dạ dày, hành đại tràng luôn có một nhóm thuốc hướng vào tâm thần để chống rối loạn lo âu, rồi tránh trầm cảm. Các cái stress nó sẽ làm tăng tiết dịch axit ở dạ dày và gia tăng trào ngược dạ dày thực quản. Chính vì vậy mà rất khó để kiểm soát được bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Các cái thập niên trước đây thì khi điều trị loét dạ dày, loét hành đại tràng, người ta rất là ưa chuộng phương pháp mà cắt dây thần kinh 10 chọn lọc hoặc là siêu chọn lọc để nó tránh những cái xung động, cắt những cái xung động căng thẳng từ trên vào não truyền xuống dạ dày. Ngày nay thì phương pháp này thì không còn được áp dụng nữa. Thế nhưng mà chúng ta biết rằng để kiểm soát được những cái stress là một câu chuyện vô cùng khó khăn. Làm sao chúng ta biết cách để cân bằng cuộc sống, làm sao chúng ta mà biết cách để buông bỏ, làm sao để chúng ta tránh những cái áp lực so với chính khả năng của chúng ta, thì đây là một câu chuyện rất là dài. Trên đây là 10 phương pháp không dùng thuốc mà chúng tôi muốn khuyến cáo người bệnh bị trào ngược dạ dày thực quản tuân theo để kiểm soát bệnh trào ngược dạ dày thực quản được tốt nhất. Chúng tôi biết rất nhiều người bệnh phản ánh lại là rất nhiều cái yếu tố phải kiêng, phải tránh như thế này thì cuộc sống sẽ không còn những cái thú vị. Cũng có rất là nhiều người ta cũng không thể nào mà kiểm soát được chuyện rượu bia, bởi công việc của họ phải tiếp khách và trên vai của họ là cả một gia đình, rồi rất nhiều cái trách nhiệm. Chính vì vậy mà để giữ được sức khỏe tốt là điều rất là khó khăn. Chúng tôi muốn nói với các bạn như này: ai cũng có những cái khó khăn, rồi những cái áp lực của riêng mình. Chúng ta biết rằng cái bệnh nó là một quá trình, không có ai tự nhiên bị trào ngược dạ dày thực quản cả. Chính vì vậy mà đây cũng là cái yếu tố tại sao chúng ta biết được là cái bệnh này rất là khó kiểm soát, rất là khó chữa, bởi vì nó đã thành những cái thói quen xấu, hay những cái thói quen nó không tốt cho sức khỏe của chúng ta có từ rất lâu rồi. Chúng tôi rất muốn chia sẻ với các bạn một hình ảnh, đó là một cái giường bệnh, và các bạn nhìn thấy đấy, hầu như mọi người ai cũng sẽ phải trải qua nó. Mọi cái lo toan, mọi cái áp lực, mọi cái cuộc sống, mọi cái quyền lực, rồi của cải tài sản. Khi chúng ta ở trên giường bệnh này thì không biết quan điểm của chúng ta sẽ ra sao về sức khỏe của chúng ta.